Good morning, everyone. Chào quý vị. Last Sunday, I had a chance to talk to a lady who came to our temple. Tuần trước, thì có cơ hội nói chuyện một cái bà đó, 68 years old. And she looks pretty young. 68 tuổi, mà mặt còn trẻ vậy sao? It's because she's been meditating for a long time. She practices meditation very, very vigorously. Tại cái bà cụ đó, bà thiền lâu năm rồi mà rất là tinh tấn. Okay. She's Korean, người Đà Hàn. And the Koreans seem to have a very strong Buddhist tradition. Đà Hàn, cái văn hóa họ có vẻ rất thịnh hành về cái Phật giáo mình. 68 years old, well, I say she looked more like in her 60s or late 50s. 68 tuổi mà trông nhìn khoảng chừng 60 hoặc là năm mấy là nhiều. The point here, if you practice meditation, the track record of Buddhist meditation has been that people it seems to slow down the aging process. Cái Phật giáo mà hình như là có cái tác dụng, thiền tác dụng là nó khiến cái vị cái già nó chậm hơn nhiều. Okay, and that means that and when you look in their 50s, 60s like that, meaning you're pretty healthy. Nếu mà nhìn trẻ như vậy có nghĩa là mình sung sức lắm. Okay, and you should know right away as soon as you meditate, cái vị thiền. If you follow, we are oddballs where we encourage you to cross your legs. Thì chúng tôi là hơi gắt gao một tí, khuyến khích cái vị xếp bằng. Okay, and endure the leg discomfort, và chịu khó nhận cái chân đau đó. It's not easy to do, không phải dễ làm. But if you do it, immediately you experience a surge of energy, and that's what all of you will experience. All of you. Okay. Tất cả mọi người mà làm theo phương pháp đó đều cảm thấy sung sức hơn ngay lập tức. Okay. Among many, many more benefits, còn nhiều cái lợi khác. And it's so beneficial to you that I take time slowly in telling you one benefit after another for 13 years already. Cái thiền nó lời rồi thầy 13, 14 năm qua đó, thầy cứ thầy kể cái vị nghe cái lời này cái lời khác. Because I've seen it in people. Thầy biết bao nhiêu người như vậy. I have watched my students improve. Year after year, month after month, week after week, in some cases even. Thì quan sát học trò thầy nó tiến bộ từ rất nhiều năm trời. I see how their health improve. Sức khỏe càng ngày càng khỏe mạnh ra. There seems to be so-called happier. Okay, even though we don't advertise about happiness. Chúng tôi không nói về hạnh phúc mà cảm thấy hạnh phúc hơn. It's because they are the foundation of happiness is improved health, believe it or not. Quý vị biết hạnh phúc đó, có nghĩa là cái vị sức khỏe nó phải càng ngày càng tăng trưởng. If your health does not increase, your aging will take over and make you feel grouchy, and you get to be my age. You complain, every day. You say, "Oh, now my back is hurting. It's my liver now. I have a hard time breathing.
my eyes are not seeing very well nowadays. I just found out, by the way, that I chose to ignore all these years, but I know I have arthritis to the point where now I cannot lift my leg and go behind my head anymore. I can go up to here, but not here anymore. So you see, it's not the body that dies, but also the sicknesses take over. Anh thầy để ý là thầy là cái cá nhân thầy cũng vậy, là bị bệnh phong thấp, mà nếu như mà không thiền là càng ngày nó càng nặng thêm. Nhờ cái thiền thành ra bây giờ người nó không dẻo như lúc còn trẻ, để những điều nó không đến nỗi đau đớn gì. So I know that thanks to my meditation, my increase, my improvement keeps the aging process at bay and the sickness at bay. Thành ra quý vị biết không, cái tiến bộ ngay cá nhân thầy vậy đó, là cái cơ thể nó già, càng ngày nó cần bệnh hoạn thêm đó. Là nó không có gì có vẻ đỡ, nó nặng nề lắm, mà tại vì mình có sự tiến bộ ở trong đó. That's why I keep on stressing for all of you. You meditate, okay? One of the goals should be to improve. Mà thầy cứ nhấn mạnh hoài, cái việc tiến bộ, cái thiền phải biết tiến bộ. That's very important. Don't waste time, đừng có phí thời giờ. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? I heard, I heard so this lady here, continuing the story, 68 years old and practicing meditation very rigorously. Tu 68 tuổi mà tu thiền for decades, nhiều năm rồi, mấy chục năm rồi. And guess where she's at? Biết có trình độ nào không? She followed her teacher faithfully for many, many years. And the teacher certified her to be a very good level. Theo thầy tu rất là tinh tấn, rất là thành tâm. And she's at third dhyana after decades of practice. Tu đã mấy chục năm rồi mà tới tam thiền. And for us, Chan practitioners, third dhyana, I've seen people reach third dhyana in weeks. Cái thiền chúng ta đó, thiền tông chúng ta đó, thầy thấy học trò thầy nó đạt tới tam thiền from zero to third dhyana in weeks. Okay, nó lẹ như vậy đó. And she's been stuck there for many, many years. Mà kẹt ở đó, biết bao nhiêu năm rồi. And I assure you, I haven't heard any teacher. I've been listening to many meditation teachers, and no one ever emphasized making progress or improving. Mà thầy đã để ý mấy ông thầy thiền sư khác dạy, không ai dám nhấn mạnh cái chuyện cái gì phải tiến bộ. Because when we talk about improvements, we have to be able to measure, gauge your improvement. In Chan meditation, it's very clear where you are. Okay, you can't fake it. Cái thiền nó phiền ở chỗ đó, nó cái vì không có giả đò được. Okay, your samadhi, your measurements, the gauge is in your concentration power, or a Sanskrit word for that is samadhi. Cái thiền á, là cái vị biết cái trình độ mình qua cái sự sức chú tâm của vị, gọi là cái thiền định. Okay, cái đó trong cái Phật giáo mình, trong cái thiền tông mình nó rõ ràng lắm. You can't fake it.
You're able to concentrate at each level. As you get higher and higher, you're able to concentrate better and better and better. Okay? Nó tự động. Quý vị mà tiến bộ thì càng ngày cái sức chú tâm quý vị nó càng cao lên. And with that, by the way, with your increased concentration, it means that you have increased blessings. Mà sức chú tâm lên có nghĩa là quý vị thêm cái phước báo. What does it mean, increased blessings to you? To some of you, it might come as you may win a super lotto, for example. Một số người quý vị có thể là cái phước quý vị nó lộ ra bằng cách là trúng số. I heard it's $1.6 billion. Go out and get some tickets, okay, some lotto tickets. Can we pull some money? Huh? Don't you want? Does it make you want to, give it a try at least? Huh? Nhưng thấy nhiều tiền ai cũng muốn thử một tí. I'd like to try it. Only problem is that I'm very unlucky. Do not get my money. If you get my money, you will not win, guaranteed. See, I realize I'm a beggar, so I know that my destiny is to be poor the rest of my life. Này đã chọn cái nghề là nghề ăn mày, thì nó chắc chắn phải sống nghèo thôi. Beggars cannot be rich, right? If we rich, we cannot be called beggars. Nếu mà giàu sao mà gọi là người ăn mày được? So forget it. I gave up on the lottery. But doesn't mean I'm not blessed. Mặc dù mình biết không trúng số độc đắc được, nhưng đều không có nghĩa mình không có phước. It manifests in other things. Cái phước mình nó tăng trưởng, nó lộ ra một cách khác, right? For some people, it's so important to you. You become, you drive nice cars. That's a form of blessings right there. Có những người đó là phước báo nó lộ ra bằng cách mình lái xe ngon lành. Some people is like money in your bank account. Như cái người là tiền trong cái nhà băng của quý vị. Some people is nice houses with right feng shui. Có những người đó là sống nhà ngon lành mà có phong thủy tốt. Okay. Some people is both all of those, like Mr. Paul Allen. Hoặc là người khác đó đầy đủ hết, vừa giàu vừa nhà cửa vừa xe cộ vừa máy bay and yachts and everything. And then so that's the manifestation of blessings. Cái đó là cái sự hiện diện của cái phước báo quý vị, right? But what's lacking? Health. Mr. Paul Allen seems to have some kind of cancer or something. That's why he died. When he's 68, when that Korean lady is still alive and breathing. Thì cái ông trọc phú đó, ông tỷ phú, ông Paul Allen. You heard of Paul Allen, right? No? His net worth is, I heard, $26 billion when he died this week. Ông nói là trị giá là tài sản là 26 tỷ đô la. Yeah. $26 billion dollars, not billion Vietnamese dollars. 26 tỷ đồng đô la chứ không phải 26 tỷ đồng Việt Nam của mình. Okay, ổ yuan. All right. So you cannot control how your blessings manifest. Quý vị không thể nào có tự chủ được cái sự hiện diện của cái phước báo quý vị. It's a lot too complicated. It's beyond our control. Nó khó mà đo lượng, khó mà điều khiển nó. But the point here is that you don't get those things unless you have blessings already. Agree? Làm những cái người ta có đó tại ta có phước. Don't make no mistakes about it. Okay? You're wealthy because you have blessings. Okay? Without blessings, you cannot become wealthy. Chẳng hạn như đừng hiểu lầm chuyện đó. Cái gì mà có giàu có là tại cái việc có phước mới giàu có được. Okay? You're healthy because you have blessings. Sức khỏe cái vị có là tại vì có cái phước báo. That is why when you meditate, you generate a lot of blessings. Thành khi mà quý vị thiền, quý vị tạo rất nhiều phước. And therefore, because you meditate, the fact that you
meditate, your blessings, part of your blessings show up, manifest as improved health. Nên tại vì cái vị thiền là tự động, vì cái phước báo nó tạo từ sức thiền cái vị ra, nó sẽ lộ ra bằng cách là nó tăng trưởng sức khỏe cái vị. That's natural. When you meditate, because of the fact you meditate, your health improves. Any questions about that? I've seen it for 13 years plus now in all my students. Their health, all of them have their health improve. Thầy đã quan sát này đã hơn 13 năm trời rồi. Là tất cả những người học trò theo thiền thì đều càng ngày sức khỏe nó càng tăng. Alright? Why you look at me like that? That's all I have. You want something more important? What else is more important than health? Sức khỏe có gì quan trọng hơn sức khỏe không? Think about it. Yeah, so for example, the Chinese they look at blessings, as part of blessings is long life. You know that? Người Tàu, văn hóa người Hoa đó, người Á Châu mình đó, họ nói là cái sức khỏe, cái phước báo nó lộ ra bằng cách là sống dài, sống lâu. Right? So this lady here, and again going back to this Korean lady, 68 years old, she's healthy, very healthy. Nó nói cái bà cụ này 68 tuổi mà trẻ mà khỏe dễ sợ lắm. Okay, and that's what she told me. She says, I have no problems at all. My health is very, very good. I admit it. Bà chính miệng bà nói là tôi khỏe dễ sợ lắm. I have no problems whatsoever. Okay, I'm so healthy. My doctor tells me, why are you so healthy? Bà nói là bác sĩ của bà khám bệnh nói là khám bà nói tại sao bà khỏe dữ vậy? And the one connection right there is that she's been meditating very vigorously her entire life. Mà cái sự liên hệ đó là chỗ bà đó cứ thiền rất là tinh tấn. She's very hard working. She sits 2 hours. She used to sit for 2 hours. Mỗi ngày ngồi 2 tiếng đồng hồ. At least. How many of you can do that? See? Zero. And you want to be healthy? Forget it. Nói quý vị, đâu ai ngồi được ngồi 2. Who has the time to sit for 2 hours? Think about it. Huh? You have time to sit for 2 hours? I don't. Oh, wait a minute. I'm a beggar. What else do I do besides sitting? You got that? There is a clear connection between Chan meditation and improved health. You cannot refute that. Cái bên Phật, cái bên thiền tông mình nó rõ ràng dễ sợ. Cái vị thiền, sức khỏe nó được tăng trưởng. It's right, clearly right there. Even though this lady here has not been improving for so many years. Mặc dù cái bà này không tiến bộ biết bao nhiêu năm rồi. Still she's very healthy. Because vẫn khỏe như thường. Tại sao? Because she sat longer and longer and longer. Tại vì ngồi càng ngày càng lâu. So if you practice meditation blindly and you are not improving, but you sit longer, actually your health improves. Believe it or not. Cái vị biết mặc dù những người tu ta không có sự hướng dẫn để được tiến bộ, mà người ta cứ ngồi càng ngày càng lâu thì càng ngày sức khỏe. Okay? Because the longer you sit, the longer your chi flow stronger and clear out all these chi blockages. Tại ngồi càng lâu thì khí nó càng vận chuyển càng lâu thì nó càng gỡ mấy cái nghẹt trong cơ thể mình nhiều hơn nữa. You see that? The chi circulates throughout your body. So you sit longer, it circulates stronger, longer. That's why you maintain your health. Okay? Thành cái bà đó mà ngồi càng lâu, càng ngày càng lâu thì cái khí nó vận chuyển càng lâu thì cơ thể nó càng khỏe mạnh hơn. Tại vì nó gỡ mấy cái nghẹt khí trong người mình. It's that simple.
Okay? If she were to improve, nếu các bạn đã tiến bộ, okay, she can get the same results with less sitting, by sitting, by shorter sits. Nếu bạn tiến bộ, nó có thể ngồi ít mà cái kết quả nó cũng như vậy hoặc là tốt hơn. You see that? This is why we keep on encouraging you to try to improve. Okay? Then your time would not be in vain. The time would be very, very beneficial to you. Chúng tôi khuyến khích quý vị nên thiền mà cố gắng tiến bộ. Thì như vậy nó lợi lạc, nó rất là lợi lạc lớn cho quý vị. Alright? Yes, and don't ask me how you translate your blessing into money. I haven't figured it out yet. If I could, I wouldn't be here. Okay? I'd be, in the Bahamas on my super yacht, like Mr. Paul Allen. Đừng có hỏi thầy làm sao mà chuyển cái phước mà tôi ngồi thầy thiền. See, we meditate, we create blessings. No two ways about it. Quý vị thiền, tự động quý vị sẽ... you can give her the microphone. Okay, I'm delaying. Okay. Okay. So that Mr. Allen who died recently, of cancer, I heard, or something like that. He's worth $26 billion. That's a lot of blessings. Okay. I have yet to figure out how to make blessings, turn blessings into money. Thầy vẫn tìm cách mà chuyển cái phước báo của mình ra thành tiền. Okay, and let's see. Paul Allen, I look at him, I say he's about second dhyana. Ông Paul là khoảng chừng nhị thiền thôi. And most of you are higher level than him, right? Cái vị mình gọi thiền tông mình chắc chắn là cao hơn nữa. So you have higher level blessings already. Okay? Mà cái công phu quý vị cao hơn ổng, chắc chắn là phước báo quý vị cao hơn ổng. Definitely, you should be able to get richer. Okay? Đương nhiên quý vị có thể có cơ hội mà giàu hơn ổng được. So, and someday when I figure out how to do that, we have a special class. Okay? Trong tương lai thầy biết cách làm một chuyện phước ra tiền, thầy sẽ dạy quý vị sau. Okay. Lớp đặc biệt for billionaires only. Cho những người tỷ phú thôi. Is that a deal? Special price. Give you a discount. Okay. Yes, ma'am. There's a question here. Well, I have one question, but now I'm going to have two questions. Now he has two questions. The first one is, can we pull a pool for the lottery to testify? Anyone interested in have a pool for the 1.6 billion lottery? $1, right? $2? Yes. $2 pool. Pool. There you go. Go and collect it. Raise your hand. Go do it. Okay? Just give me 10%. That's all. Yes. 30%. That's for sure. Referral fees. Can you imagine $1.6 billion? We can all retire and all have a super yacht. Đúng cái này là ai cũng mua cái yacht cũng được hết á. All right, so that's the first question. So please see, that's Nancy right there. Please go see Nancy later after class. Okay? And good luck. I will keep meditating and pray for you. But I know, but don't count on that. Given my kind of rotten luck, my entire life, I think I lost more money in lotteries than ever than winning. I won $5 my entire life. So don't follow me. Don't do it the way I do. Cả đời thầy là không bao giờ trúng số. Mua vé trước giờ trúng cả đời trúng được có 5 đồng bạc. Mà tôi không biết bao nhiêu tiền. I lost so much money. I bought so many tickets. I won $5 once. That's how I decided to become a beggar.
Nó mới làm ăn mày. And second question. You know, the Korean lady, what kind of method does she use for her meditations? All Koreans do Hoa Thổ. Hoa thổ. They say, who am I? The question, cái câu hỏi là cái người Đà Hàn đó, người tu pháp môn gì? Người đó bên kia là họ tu tham thổi đầu. Hỏi là tôi là ai? Okay. Apparently, and she participated in her teacher's chanchi for like a week, and she entered some kind of hot states. Cô kể là cô đó, cái bà kể bà tham dự cái thiền thất của sư phụ bà, rồi có được cái sư phụ này, the teacher was very impressed with that. Ông sư phụ nói là rất hãnh diện. And I didn't have the heart to tell her that it may be impressive at her level, but for us, it's not enough. Thầy không có nỡ nói cho bà. Nỡ lòng nói bà biết là có gì hay ho. Okay? So the point here is that if you improve the higher level you are, you have more blessings. No two ways about it. Cái người mà thiền định nó cao hơn đó, tự động đó, phước báo quý vị nó nhiều hơn. Okay? By definition, improvement, okay, you have higher level of blessings. That's how you improve. Mà quý vị muốn tiến bộ, phải có phước mới tiến bộ được, phải thêm phước mới tiến bộ được. Okay? Our patriarch, one of the Chan patriarchs we have, một cái thiền tổ sư thiền mình, his name is Huey Neng. You may have heard of him. There's a picture of the one back there where one of the lady calls him a black monk. Ông thiền sư tên là Huey Neng, quý vị biết không? Lulu, you know him? It's Huey Neng. You know him, yeah. You can see him in Nan Hua. Nan Hua Sư, yeah. His body is still there, okay? Yeah. Ông là lục tổ, it's called the sixth patriarch. He talked about blessings himself. Ông nói, lục tổ nói về cái phước. He says, the blessings is yours. Ông nói là cái phước là của quý vị. No one can take it. Không ai ăn cướp vậy. You have money, people can steal it from you. You have a car, people can steal it from you and drive it down to Tijuana and then take it apart and sell it by parts. Xe mà quý vị lộn xộn ở đây mất, nó lái xuống Tijuana là nó gỡ ra, nó bán từng phần, từng bộ phận. Okay? So the sixth Huey Neng, Venerable Huey Neng says, the blessings is yours. No one can touch it. Thành ra Ngài Huey Neng Ngài nói cái phước là của quý vị, không ai đụng nó được hết. It's yours. It's your property. Là của quý vị. No one. It's yours alone. It's yours alone. Ngài nói cái đó là của quý vị thôi. Only yours. No one can steal from you. Không ai ăn cướp được quý vị. No one. Not even your daughter. Con mình có ăn cướp không được nữa. Not even your dog. Chó cũng ăn cướp được nữa. Not even your husband. Chồng mình ăn cướp cũng không được nữa. It's impossible. Your blessings is yours. That's what the patriarch says. Ông tổ nói như vậy đó. He says, it's yours and yours alone. Ngài nói là cái phước đó là của quý vị thôi. Okay? And it's for you to do two things. Cái phước đó để cho quý vị làm hai chuyện. Okay? To enjoy it, để mà hưởng thụ nó. This is Venerable Huey Neng says, the black monk says. I didn't realize the Chinese people have black monks over there. Đâu có ngờ được cái cô này hay dễ sợ. Làm thầy nhớ sực té là người Tàu có ông sư người đen. Amazing how you learn from coming to the Saturday morning class.
So he says, it's yours alone for you to enjoy your blessings. Cái phước đó để cái vị riêng của cái vị, để cái vị hưởng thụ nó. Blessings are for you to enjoy, by the way. That's why it's called blessings. Cái phước là cái đó để cái vị hưởng thụ mới gọi là phước. And utilize, và sử dụng nó. You know that? So this Korean lady came late because she just got up clearly. Cái cô đại hà này mới tới trễ, thành chắc mới ngủ dậy. Okay. But we talked about how when you sit in chan, you generate a lot of blessings. And that's why the Korean lady who came and talked to me last Sunday, 68 years old, her health is a manifestation of her blessings that she generated all her entire life through doing the meditation, chan meditation. And that's why she's healthy. So there's a clear correlation to remind you that between sitting in chan and being a healthy person. There's a clear correlation. The sitting in chan you generate a lot of blessings, and because you sit in meditation, the blessings, one of the way the blessings manifest is good health. Okay? Is that clear? Does it help? I don't know where I'm at anymore. I forgot. I talked to all over I'm all over, so I have really nothing important to tell you. Nói cho vui vậy thôi, không có gì quan trọng này nói cái gì nghe hết. Okay. So to use, to enjoy and to use. Cái phước cái vị là để cái sự hưởng thụ của quý vị và cái dùng. So for example, Mr. Paul Allen has blessings, therefore his enjoyment is money, clearly. Think about it. Quý vị thấy không? Nghĩa là cái ông Paul Allen, ông giàu, ông tỷ phú, ông giàu như vậy là ông có phước. Mà cái phước đó là tại ông muốn hưởng thụ cái đó. This man here has blessings and he says, I want to enjoy my blessings. That's how blessings translates into money or sometimes babies. Cái vị thấy cái phước boys and girls, okay, nó như cái phước cái vị nó lộ ra bằng cách là mình hưởng thụ cái nào. Có như cái ông Allen đó, Paul Allen đó, ông thích giàu, thành nhờ có phước, cái phước nó trở thành cái tiền bạc của cải, okay, hoặc là mình có trở thành con cái. You know that? Sometimes children is actually a manifestation of your blessings. All right? So that's why, by the way, one way is that I know how, I did figure out half of the solution already, how to turn blessings into money, by the way. Okay, and this first half here is free because because I can't charge you for it. Và thầy nói các thầy biết một cách để mà làm từ cái phước nó thành tiền. Okay, it comes before you're born, trước khi cái vị sinh đó. You can affect it. Because you said, for example, for those you have a lot of chan blessings, and cái vị mà nhiều cái phước thiện như vậy, what do? You try to see if it's for real. You sign up for the super lotto pot right there. That's one way. Cái việc có phước là thử là hùn tiền mua có trúng hay không. Usually the people who are rich, những người giàu, you know why they become rich? Because the blessings in a prior life, they said, in the future, I want to become a rich person. Tại vì trong quá khứ, họ đã phát cái nguyện vọng đó, là trong tương lai tôi muốn giàu. You know that?
That's what happened. That's how you turn blessings into money. Trong quá khứ, những người đã có phước, ta nói tôi trong tương lai tôi muốn giàu. Thành bây giờ kiếp này họ giàu. Okay? So it happened way before you were born, unfortunately. That's why we can't charge you money for it. Okay? Thành ra chúng tôi biết cái này chả có làm tiền được, tại vì cái gì phải làm cái này trước khi mình tới đây. Okay? Is it clear? That's what happened. So in the future, you want to be rich, now's the time to do it. Future lifetimes. Trong tương lai cái muốn thành trọc phú, triệu phú đó. Okay? And all I ask of you, because of today's tip, remember me and just give me 10%, each one of you. I'll be so grateful. Và mày biết như vậy rồi, cái vị nói trong tương lai tôi muốn giàu, mà nhớ khi mà giàu nhớ cho thầy 10% thôi, 10%, that's all. Okay? Very reasonable, no? All right? It's that easy. Trust me. It's not the money part, the easy part, relatively speaking. It's the sitting part, the chant part, that's the hard work. Vì thấy không? Mình tạo phước nó khó, mà giàu nó dễ như vậy đó. Does it make sense to you or not? Các vị đồng ý không đồng ý? See? You have to work for it. You have to generate blessings. Phải tạo phước mới giàu được. Is that clear? Okay. I keep at it. And the other half where you can get rich right now, this lifetime, I keep working on it. Thầy hứa sẽ tiếp tục nghiên cứu làm sao làm giàu kiếp này. Because I know you have so many blessings already. We all have so many blessings already. Mình biết ai cũng có nhiều phước. We've been sitting in chant meditation for weeks now. Right? Mình đã ngồi thiền mấy tuần rồi. Clearly we have plenty of blessings to become a billionaire. No? All right. Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? And this Korean lady, she's very healthy, but she has a problem. Đều có vấn đề. Okay. The knee is giving out on her. Cái đầu gối nó lỏng, bây giờ ngồi không được. She can't sit long anymore. He used to sit for 2 hours, no problems. Now half an hour, starts having pain. Lúc trước ngồi 2 tiếng đồng hồ không sao hết. Bây giờ ngồi nửa tiếng cái đầu nó đau chân rồi. Why is that? It seems like the cartilage here in the knee is worn out. Tại vì cái sụn của cái đầu gối mà nó mòn rồi. Because she used to bow excessively when she was younger. Tại lúc trẻ đó là lạy. She used to bow like 1,000 times a day. Ngày lạy 1,000 lần một tuần. And she had no problems. Lạy 1,000 lần, 1,000 lạy như vậy, không có vấn đề gì hết. When you're younger, you have no problems. When you're older, that's when the damage becomes clear. Lúc trẻ thì không sao, lúc già rồi cái nó mới lộ ra. Okay? So she came because she heard that we have an old nun here who has a hard time walking, and she can walk and kick to the sky high again. And she's very impressed. So she came because she wanted to learn how to deal, learn how to resolve her knee issues. Anh em cô đó tới bà tại bà nghe sư cô hiền độ đó, được cái chân nó bị gì đó nó khỏe lại. Cô bà thắc mắc sao học cái cách đó. That's why she came. And talked to her. I told her that it's two different stories. Hai cái trường hợp nó khác nhau. In the old nun's case, it's a nerve problem. Nói là cái sư cô đó là cái dây thần kinh. The nerve was
was damaged, cái dây thần kinh nó bị vấn đề. So chant meditation restores that. Thành lúc thiền đó, cái dây thần kinh nó làm việc lại. That's why she's able to use her leg again. The chi keeps on. You sit, you meditate, your chi keeps on pushing through the blockages in the nerves. That's why eventually it clears it. Tại cái thiền á, nó gỡ cái gạt trong cái dây thần kinh, nó gỡ, nó đục hoài, nó đục. Tại càng ngày nó càng thông. That's why she's able to have use of her leg again. So it's a nerve that's being blocked. The chi is being blocked in a nerve. Thành ra cái khí nó bị nghẹt trong cái dây thần kinh. Whereas the knee issue that lady has is because physically the cartilage is worn out, so it cannot be repaired. Thành ra cái trường hợp kia là cái sụn nó bị mòn quá rồi. Thành ra bây giờ nó chữa không được hết, nó cọ sát quá, nó chữa không được. So it's totally different story. So she says, I don't care what my doctor says. I'm going to keep on sitting. I don't care. And it hurts, but after a while the pain stops. I say, no, don't do that. Bà nói là tôi trước giờ bác sĩ nói tôi đau chân, tôi khuyên tôi đừng ngồi thiền nữa. Để tôi nghe lời, tôi thiền tiếp. Tôi ngồi đau chân xong thời gian nó hết đau. Mà thầy mới khuyên không nên làm. He said, you cannot do that because you are damaging your knee. Cái làm như vậy đang hại cái đầu gối mình. You can't do that. So you have to stop. Vậy mới biết ngừng lại. You're doing it wrong. Nói là làm trật rồi. I'm not sure she believed me. She's came with a little bit of an attitude. He says, I know what I'm doing. Because tới có thái độ nó hơi tự tin một tí. Nhưng được. And I showed her after half an hour, I had pity for her. Sau nửa tiếng đồng hồ nói chuyện thấy tội nghiệp. I said I decided to show her how to improve and see it would help her knee a little bit. And sau nửa tiếng thầy thấy tội nghiệp, thầy dạy tí xíu cách để mà tiến bộ, để mà giúp cái đầu gối tí. And that's the last portion of today's talk. Đây là phần cuối cùng của cái người nói Pháp ngày hôm nay. She's able to do it right away. Nói dạy cách làm được ngay lập tức. Able to do it right away. Meaning what? Dạy mà làm được ngay lập tức. Nghĩa là sao? Blessings. Blessings. That's one manifestation of your blessings. When you have the blessings, you're able to execute the instructions. Cái việc có phước đó thì dạy cái gì làm được. When you don't have blessings, we tell you to do it, you say no, I can't do it. Cái việc không đủ phước đó, nói cái việc không chịu làm không được. That's has always been the case. Nên như vậy đó. Okay? So that's why when you practice chant, in closing, now ladies here, now we can go to lunch. You're fighting me again. When you practice meditation, cái việc ngồi thiền, you have to understand that in order for you to improve, you need to generate blessings. Mới phải hiểu, thiền muốn tiến bộ phải tạo phước. Is that clear? You're here. You want to go up here. Here is low level blessing. You want to go up here. You need to have more blessings. What's so unclear about this? Trình độ này, cái phước chừng này, trình độ cao hơn, tiến bộ hơn, phải có phước cao hơn. Meaning you have to have more blessings. Có nhiều phước hơn, nó giảng gì như vậy? So you want to improve? Have more blessings. Generate more blessings. It's that simple.
So you have blessings. So how do you go from here to here? Just that happened to that lady. Thì mình có phước rồi. Rồi muốn từ đây mà lên trình độ cao hơn. Thì làm sao bây giờ? Thì giống như cái Chủ nhật vừa qua đó. You have the blessings. And you hear instructions. How to do it? You can do it. Thành cái vị có phước rồi. Giống như cái bà đó. Mà khi có phước rồi, mà có được dạy, chỉ dạy đó, sẽ làm được ngay. So you have two things. This is why in Buddhism, by the way, it's called causes and conditions. Thành Phật giáo mà gọi là nhân và duyên. Causes are blessings. Nhân là cái phước. Is that clear? You need to have blessings. You are here, and your blessings are here. Meaning that it's a matter of time, right? Quý vị biết không? Quý vị ở trình độ này mà muốn lên trình độ sau, mà hiện bây giờ quý vị ở trình độ này mà phước quý vị ở trình độ sau rồi đó, okay? You have the blessings already. That's a cause. Is that clear? Huh? Simple, very simple Buddhist concept. Chan concept. Ở đây có phước là tự động, phước cao này là rồi, okay? But you still need a condition to go here. Is that clear? The conditions are the instructions. Is that clear? Quý vị thấy không? Phước là một chuyện, để cần cái duyên này. Cái duyên là cái gì? Cái duyên là cái lời dạy đó. To be shown what to do, to get there. That's called condition. Some people call it luck. Like, you have blessings already, but you need to have a condition to become rich. The condition today is, there you go, Super Lotto. That's called condition. Is it clear? Các vị thấy không? Tôi có phước rồi. Mình biết ai mình có phước rồi. Nhưng mình chưa đủ duyên để mà giàu thôi. Thành nhiều khi cái số này là cái duyên để mình. It could be our condition. I rest my case. All right. All right. Thank you, everyone. I will let you take care of your business, and I see you back in the lunch hall. Okay. There you go. And there you go. And put down the names, yeah?